để mẹ làm việc nhá. Mẹ mệt lắm. Nhưng con phải ngoan nhá, thì mẹ sẽ không mệt. Con phải ngoan nhá, mẹ nhổ một lúc nữa là xong nhá. Anh thích mẹ ơi. Mẹ ơi, anh thích mẹ ơi. Anh thích mẹ ơi. Anh cho mẹ. Con rồi. Con ngồi đây chơi để mẹ Con nhổ nhá. rồi. Mát, con quạt cho mẹ mát đi. Mát quá, mẹ cảm ơn con nha. Con ngồi đấy để mẹ nhổ nốt con này.
chị nha. Má ba đâu mẹ ơi. Cầm cho mẹ. Xong rồi con. Rồi. Mẹ điệu con lên lưng mình đi về nhá. Quá.
nó lên. Cuốn ở nhà cũng ăn khóa ở ngoài cũng ngon lắm. Làm việc nhá. Cu chơi ngoan nhá. Ngoan để con đi cất cọng ra dê nhá.
Ăn đi, hai ăn chậm lớn nha. Ý.
con là cơm nhá, cho bu bu ăn nha. Trời trong này tôi không ra ngoài em mưa nha.
dậy rồi à? Hai mẹ dậy rồi à? Hai mẹ yêu cái nào? Hai mẹ yêu quá. Nói gì vậy? Mẹ nấu bánh ra để mẹ con mình ăn nhá. Mẹ muốn em ăn. Vâng. Mẹ cho em ăn muốn đi. Đây mẹ đang nấu đây. Mẹ luộc xong là mẹ chan canh cho con ăn nhá. Con phải ăn hết một bát nhớ chưa? Đây. Mẹ ơi mẹ. Chờ mẹ tí con nhá. Mẹ sới bún lên xong là cả nhà mình ăn xong mẹ đi ra mẹ với con cho bu bu ăn nhá. Xong mẹ chan cho con nhá. Mẹ chan thịt con ăn à? Vâng. Mẹ cho con củ nhá. Đây củ khoai của con này. Ngoan quá. Rồi con ăn đi. Mẹ ơi. Mẹ mời con nhá. Wow. Đây con xúc nào. Đó. Rồi con ăn miếng nữa nào. Ngon thế. Mẹ ăn cơm. Con ăn. Khoai bở quá con ạ. Ngon không con? Mẹ ăn cơm. Rồi con ăn đi. Con ăn đi. Lâu quá rồi vẫn chưa thấy ông về con nhỉ? Ông về nè. Không biết bao giờ ông về. Hai mẹ con mình nhớ ông nhỉ? Về nè. Ông về cũng lâu quá rồi con ạ. Chả biết ông chơi ở quê có vui không con nhỉ? Ông không biết ông sắp về chưa? Con nhớ ông không? Mẹ cũng nhớ ông nhiều. Mẹ cho bố bố ăn này. Ăn nhanh nha, ăn nhanh để mau lớn nha. Ăn đi coi bận tâm coi bận coi nè. Anh này. Bố hay ăn sống lớn nha. Ăn hết chỗ đấy là no rồi đấy. Mẹ cho con miếng khoai à? Khoan, mẹ lấy thêm con ăn một chút nhá. Mẹ có ăn no chưa? Anh nói rồi. Vâng. Ăn no rồi thì con lên nhà chơi nhá. Con đi ngồi bàn chơi đi.